Cảnh báo, chiến tranh, thiên tai, diệt vong. Tiên tri năm 2025 khiến nhân loại run sợ. Bóng tối khẽ lan nhẹ trên đồng hoang, như thể một sinh vật cổ xưa đang dần thức tỉnh từ tận cùng cõi sâu. Thế giới không còn tuân theo quy luật cũ kỹ mà đang chậm chậm trôi về một khúc ngoặt mịt mờ. Những biến động của năm 2024 không chỉ làm rạn nứt lớp vỏ trái đất, mà còn gợi lên trong ý thức nhân loại những dao động vô hình, báo hiệu một cuộc truyền dịch tất yếu đang đến gần. Những cơn bão ập đến bất ngờ, động đất gầm rít từ sâu thẳm lòng đất. Sóng thần nổi dậy như muốn cuốn trôi mọi dấu tích văn minh từng được con người dày công kiến tạo. Tất cả như những lời cảnh báo mơ hồ mà vũ trụ thì thầm qua hơi thở vô hình. Nhưng liệu đây có thật sự là ngẫu nhiên, hay chính là chỉ dấu cho một cuộc thanh lọc cuối cùng? Một định luật vô ảnh vô hình dường như đang dẫn dắt thế giới bước qua cánh cổng mới, nơi tàn tích cũ sẽ bị cuốn trôi để nhường chỗ cho một trật tự khác, xa lạ và không thể lường trước. Phải chăng đây mới chỉ là những rung động sơ khai của một cuộc chuyển hóa sâu sắc, khi các thế lực chưa từng lộ diện bắt đầu âm thầm an bài vận mệnh nhân loại? Giữa cơn hỗn loạn mờ ảo, các nhà tiên tri và bậc thầy chiêm tinh đã lần lượt lên tiếng. Họ nói đến năm 2025 như một năm của phong ba, điểm giao hòa giữa tận diệt và hồi sinh. Nhưng liệu sự tái sinh đó là ánh sáng chói lòa của một kỷ nguyên mới, hay chỉ là ảo ảnh che giấu cơn đại họa đang kề sát? Những lời tiên đoán từ các bậc huyền học, chiêm tinh cổ xưa và những linh hồn nhạy cảm với tri thức vô hình đang dần hé mở một bức tranh rùng rợn về tương lai gần. Trong cơn lốc xoáy của vũ trụ, con người chỉ như những hạt bụi bé nhỏ bị cuốn trôi bất lực trước bánh xe định mệnh. Hôm nay, Triết lý nhân sinh xin mời quý khán thính giả hãy cùng Triết lý nhân sinh tìm hiểu về những bí ẩn đang được che giấu, những dấu hiệu mà nhân loại đã vô tình bỏ qua, và sự thật rùng rợn về năm 2025, năm của định mệnh. Triết lý nhân sinh mến chào quý vị khán thính giả đang theo dõi chương trình trên kênh Triết lý nhân sinh. Có ai từng tiên cảm được viễn cảnh này? Có ai nghe thấy tiếng vọng mơ hồ từ tương lai báo hiệu một thời kỳ u tối, nơi chỉ những linh hồn sáng suốt mới đủ sức vượt qua? Trong màn sương dày đặc của số phận, một cái tên bất ngờ hiện lên: Abhijit Anand. Một thiếu niên với ánh mắt như nhìn xuyên qua màn thời gian, mang dáng dấp của linh hồn cổ xưa, như thể từng đặt chân qua những tàn tích, mục ruộng của các nền văn minh đã lụi tàn. Ở cậu toát lên một thứ gì đó siêu việt, một kết nối vô hình với những bí ẩn chưa từng được con người hiện đại khai mở. Tháng 8 năm trước, tại hội nghị thượng đỉnh Blockchain châu Á tại Đài Loan, nơi quy tụ những tư tưởng cách mạng và công nghệ đột phá, sự xuất hiện của Anand như một điểm lệch khó giải thích. Trước ánh mắt nghi hoặc của truyền thông và sự tò mò của các học giả, cậu đã vẽ nên một viễn cảnh đáng báo động. Theo Anand, năm 2025, nhân loại phải đối diện với hậu quả của những lỗi lầm tích tụ từ quá khứ. Cậu nói về sự trỗi dậy của thiên nhiên, địa chấn dữ dội, núi lửa phun trào, những cơn bão vượt ngoài quy luật khí hậu, trái đất rên xiết như muốn tái lập một trật tự đã bị con người phá vỡ. Anand đưa lời cảnh tỉnh sâu lạnh nhất là một nguy cơ thanh lọc mang tính tuyệt chủng, không phải bởi chiến tranh hay thiên tai, mà bởi một cuộc thử thách linh hồn. Chỉ những tâm trí và trái tim đủ mạnh mẽ, đủ tinh khiết mới có thể vượt qua ranh giới mong manh giữa tồn tại và tiêu vong. Anand không nói để được tin. Cậu nói vì có những điều cần phải được nhớ, được ghi lại trước khi loài người quên mất hoàn toàn. Bởi cái kết không phải là điều đáng sợ nhất. Cái kết chỉ là kết quả của lựa chọn sai lầm. Điều quan trọng là con đường. Và theo Abhijit Anand, mỗi con người dù nhỏ bé đến đâu đang đứng trước ngã rẽ định mệnh. Một bên là ảo ảnh quyền lực và vật chất, bên kia là con đường gập ghềnh nhưng dẫn đến sự cứu rỗi, tỉnh thức và tái sinh. Những cảnh báo ấy không đến từ niềm tin mù quáng, mà dựa trên nền tảng của chiêm tinh học Ấn Độ cổ, Jyotish Vidya, một hệ thống huyền học lâu đời được coi là một trong những di sản tâm linh sâu sắc nhất mà nhân loại từng nắm giữ. Không giống như chiêm tinh phương Tây hiện đại, nơi mọi thứ được quy chiếu qua lăng kính cá nhân và tâm lý, chiêm tinh Ấn Độ vận hành như một tấm bản đồ thiêng liêng của vũ trụ, nơi từng chuyển động của tinh tú là sự phản chiếu của dòng chảy nghiệp lực, linh hồn và chu kỳ tiến hóa của ý thức tập thể. Khi ta đặt nó cạnh những hệ thống chiêm tinh cổ đại từ Babylon, Ai Cập
Trung Hoa đến các truyền thuyết rải rác còn sót lại từ Atlantis, một điểm giao thoa kỳ lạ hiện ra, dường như vũ trụ không ngừng gửi đi một thông điệp lặp lại, từng được thì thầm trong những thời đại đã trôi vào quên lãng. Dựa trên các phép toán cổ trong hệ thống, năm 2025 được xem là thời điểm đánh dấu một hiện tượng thiên văn hiếm hoi, sự đối lập giữa sao Mộc và sao Thổ. Trong chiêm tinh học Ấn Độ, chúng không đơn thuần là các hành tinh khí khổng lồ, mà là hai biểu tượng đối cực của vận mệnh, mở rộng và giới hạn, minh triết và kỷ luật, tiến hóa và thử thách. Khi chúng tạo nên thế đối xứng trên bầu trời, một trường năng lượng hỗn loạn sẽ được kích hoạt, phá vỡ cấu trúc cũ, mở ra cánh cổng nghiệp quả từng được ghi lại trong các thư tịch cổ. Hiện tượng này được gọi là Đại hội tụ hành tinh, không chỉ mang tính thiên văn mà còn là một điềm báo thiêng liêng trong truyền thống Jyotish. Trong quá khứ, mỗi lần đại hội tụ xuất hiện đều đi kèm những biến động địa cầu, chiến tranh, dịch bệnh, sự sụp đổ của các đế chế và quan trọng hơn cả, sự truyền mình của tầng ý thức nhân loại. Đây không chỉ là lời báo trước về một cơn rung chấn nơi vật chất, mà còn là một cột mốc thanh lọc mạnh mẽ trong chiều sâu tâm linh. Anand tin rằng khi thời khắc ấy tới, nhân loại sẽ bước vào một vòng xoáy nghiệp lực, một chu trình không thể đảo ngược. Những linh hồn còn bám víu vào dục vọng, sợ hãi và ảo tưởng quyền lực sẽ bị cuốn trôi như lá vàng giữa lũ. Ngược lại, những ai bắt đầu tỉnh thức, biết quay vào bên trong, tu dưỡng tâm hồn, nâng cao tần số thông qua thiền định, đạo đức và tri kiến, sẽ tìm được cánh cửa ẩn trong mê cung định mệnh. Anand không vẽ nên thiên đường ảo tưởng, cậu không rao giảng về một tương lai không đau khổ. Nhưng cậu khẳng định nếu con người chọn sống đúng, chọn trở về bản ngã của mình, thì đại họa sẽ không còn là đoạn kết mà là khởi đầu một lần tái sinh cho một kỷ nguyên nơi con người sống để yêu, để kết nối, để tái lập sự hài hòa cùng vũ trụ. Thời gian còn lại chẳng nhiều, nhưng chỉ cần ánh sáng được thắp lên từ bên trong, nó vẫn đủ sức soi đường cho nhân loại vượt qua màn đêm đang phủ xuống. Những lời tiên tri đã vang lên như tiếng chuông cảnh tỉnh. Giờ đây, thời gian không còn là thứ để trì hoãn, mà là ranh giới mong manh giữa tồn tại và hủy diệt. Và câu hỏi cuối cùng không phải là liệu điều đó có xảy ra hay không, mà là liệu bạn đã sẵn sàng chưa? Người ta nói, Abhijit Anand đã đoán chúng quá nhiều lần, đến mức những dự ngôn của cậu vừa gây kinh ngạc, vừa gieo rắc nỗi lo. Đặc biệt là khi cậu khẳng định rằng vào năm 2025, 3 biến cố lớn sẽ xảy ra, bao gồm xung đột ở Biển Đông và một thảm họa nghiêm trọng. Những lời ấy không còn là tiên đoán, mà đã trở thành lời cảnh báo vang vọng trong tâm trí nhân loại. Bên cạnh cái tên Anand đang làm chấn động giới huyền học thế giới, một nhân vật khác đầy mâu thuẫn giữa sự khiêm nhu và sắc bén, Samvat Phi. Bậc ẩn sĩ nhân đến từ Hồng Kông, người đã dành cả đời để thấu hiểu kinh dịch và các dòng chảy vi tế của tạo hóa. Ông tin rằng kinh dịch không phải do con người sáng tạo, mà là hệ thống biểu tượng được vũ trụ tiết lộ qua tầng lớp biến hóa. Khi rút quẻ khảm, Samvat Phi không ngần ngại chia sẻ một viễn cảnh khiến cả khán phòng lặng người. Những lời ông thốt ra không phải để dọa dẫm, mà như thể đang phiên dịch lại ngôn ngữ cổ, thứ ngôn ngữ mà đất trời sử dụng để gửi đi lời cảnh báo cuối cùng. Theo ông, một tấm màn vận mệnh màu tro đang dần hạ xuống nhân gian. Vào năm 2025, không chỉ đơn giản là một năm bất ổn như báo chí từng nói, mà là điểm chuyển xoay của toàn bộ lịch sử nhân loại. Đó chính là cánh cửa mở đầu cho một chu kỳ hỗn loạn kéo dài đến năm 2028. 3 năm tối tăm như 3 tháng mùa nước xoáy, đẩy nhân loại đến gần mép vực của những cơn biến động chưa từng có. Samvat Phi gọi đó là thời kỳ thiên tượng nghịch truyền, thời điểm mà mọi thứ con người tưởng là vĩnh hằng sẽ bị lật ngược. Các định luật vật lý sẽ lung lay, đạo lý nhân gian sẽ bị thử thách, và linh hồn từng cá nhân sẽ phải đối mặt với ngưỡng cửa sinh diệt. Theo ông, vũ trụ không vận hành một cách ngẫu nhiên, mà theo một trật tự siêu hình, vô hình nhưng tuyệt đối chuẩn xác. Khi điểm đỉnh của vận mệnh lộ diện, cán cân vũ trụ sẽ nghiêng về đạo, mở ra một kỷ nguyên mới, nơi chỉ những ai đã tỉnh thức và buông bỏ sự lệ thuộc vào trật tự cũ mới có thể tồn tại và tiếp bước. Samvat Phi lý giải rằng, quẻ khảm trong kinh dịch là biểu tượng của hiểm họa kép. Khảm dưới là đất nứt nẻ, khảm trên là sóng thần gào thét. Trong hào thượng lục,
Quẻ này có nhắc đến chiếc vòng đen tượng trưng cho mặt trời bị giam cầm như mắc kẹt trong ngục tối của thời viễn cổ. Nơi tường thành không làm từ đá mà từ gai nhọn, tượng trưng cho đau khổ, giới hạn và sự phong tỏa tâm linh. Câu tam tuế bất đắc, hung xuất hiện trong quẻ cũng cho thấy tai họa sẽ kéo dài 3 năm trước khi có cơ may hóa giải. Càng khắc họa rõ nét mức độ nghiêm trọng của chu kỳ 2025 đến 2028. Điều khiến nhiều người rùng mình là con số cụ thể mà ông đưa ra. 5 giờ 36 phút sáng, ngày 7 tháng 6 năm 2025. Thời điểm mà một trận địa chấn dữ dội có thể xảy ra, kéo theo sóng thần. Nếu lời tiên báo đó trở thành hiện thực, nhân loại sẽ bước vào thời kỳ thanh lọc khốc liệt, nơi không còn chỗ cho sự chủ quan hay mộng tưởng. Trong lời giải quẻ, Sâm đặc biệt nhấn mạnh rằng quẻ khảm không chỉ dạy con người tránh nạn, mà là học cách vượt qua nó bằng sức mạnh nội tâm. Ông nhắc đến câu duy tâm hành hữu thường, nghĩa là chỉ khi hành động với tâm thành và chính trực, ta mới có cơ hội thoát khỏi tai họa. Giữa thời đại hỗn mang, chỉ những linh hồn giữ được ánh sáng nội tâm mới không bị bóng tối bên ngoài cuốn trôi. Nhiều người cho rằng lời tiên tri này chỉ là sự phóng đại, gieo rắc sợ hãi. Chúng ta cũng mong điều đó là đúng. Hy vọng tất cả chỉ là một suy luận sai lầm, một viễn tưởng không bao giờ trở thành hiện thực. Sẽ thật tuyệt nếu ngày 7 tháng 6 năm 2025 lặng lẽ trôi qua như bao ngày bình thường khác, nhưng liệu ta có thể tiếp tục làm ngơ trước những dấu hiệu ngày một rõ rệt? Từ thiên tai dị thường, biến động chính trị căng thẳng, cho đến những thay đổi khí hậu không thể giải thích. Liệu tất cả chỉ là sự trùng hợp ngẫu nhiên, hay chúng ta đang đứng giữa một chuỗi cảnh báo được sắp xếp bởi một bàn tay vô hình? Không ai dám chắc điều gì sẽ xảy đến, nhưng có lẽ chúng ta không còn nhiều thời gian để tiếp tục hỏi lại câu đó. Quẻ khảm trong cái nhìn của Sâm Vật Phi không đơn thuần là biểu tượng hiểm họa, mà là một cánh cổng chứa đựng tầng tầng ý nghĩa, một mật mã cổ xưa mà thiên nhiên đặt ra để thách thức bản chất thật sự bên trong con người. Theo ông, khi luồng năng lượng đó xuất hiện, tai ương không giáng xuống như một mũi tên đơn độc, mà lan rộng như chuỗi phản ứng dây chuyền, một hiệu ứng domino huyền bí, mỗi biến cố giống như một ngọn lửa bén tới cánh cửa tiếp theo của bóng tối. Đáng sợ hơn, ông nhấn mạnh rằng những hiểm họa ấy không phải tình cờ xuất hiện trong thời đại này. Chúng là dấu mốc đã được lưu truyền từ xa xưa, như một lời cảnh tỉnh lặng lẽ của một nền văn minh từng thịnh vượng rồi vụt tắt trong cát bụi lịch sử. Tổ tiên của chúng ta không cần đến máy móc hiện đại, vẫn có thể cảm nhận chuyển động của trời đất. Họ đọc được điềm báo qua gió thổi, sao rơi, dòng nước chảy và cả biến động nội tâm. Đối với họ, quẻ khảm không chỉ là lời báo trước tai họa, mà còn là hồi chuông đánh thức nhân tâm, mỗi khi con người bước lệch khỏi trật tự tự nhiên do vũ trụ đặt định từ thuở sơ khai. Vậy thì những thảm kịch lấp ló ở tương lai liệu có phải là sự thanh tẩy sau cùng, buộc nhân loại phải đối mặt với hệ quả từ lựa chọn sai lầm, hay đó chỉ là khúc dạo đầu đầy mờ ảo, mở ra một chương khúc u tối trong bản giao hưởng định mệnh? Càng chiêm nghiệm, người ta càng rợn người trước một thứ quy luật lạnh lùng, ẩn sâu dưới vỏ ngôn từ tưởng chừng ngẫu nhiên. Nếu giả thuyết ấy là thật, thì thời điểm khai màn đã cận kề, và mỗi linh hồn giữa vô tận ngân hà chỉ còn hai con đường, hoặc bừng tỉnh, hoặc bị cuốn phăng vào cơn thủy triều số phận. Sau những cảnh báo gây rúng động của Abhigya Anand và Sâm Vật Phi, một cái tên quen thuộc lại được nhắc đến. Baba Vanga, người phụ nữ khiếm thị với khả năng tiên tri từng khiến cả thế giới sửng sốt. Dù đã qua đời từ năm 1996, nhưng lời dự đoán của bà vẫn như chiếc bóng u ám, lặng lẽ, bám theo nhân loại, với độ chính xác từng được ghi nhận lên đến 85%. Vanga đã dự đoán trước hàng loạt biến cố toàn cầu, từ sự tan rã của Liên Xô, thảm họa hạt nhân Chernobyl, cho đến đại dịch COVID-19. Đáng chú ý hơn, bà từng để lại một lời nhắn đầy ám ảnh về năm 2025, một năm đánh dấu kết thúc và mở đầu mới. Theo lời bà, một đại tai ương sẽ phủ bóng lên châu Âu, khiến dân số sụt giảm đột ngột. Một viễn cảnh u ám khiến nhiều người không khỏi lạnh gáy và đặt câu hỏi: chúng ta phải chuẩn bị ra sao nếu lời tiên tri đó ứng nghiệm? Nhưng không chỉ quá khứ cất tiếng. Thời gian gần đây ở phương Đông, một nhân vật mới nổi lên trong giới huyền học khiến nhiều người chú ý. Ryo Tatsuki,
một nữ họa sĩ truyện tranh đến từ Nhật Bản. Khác với những nhà tiên tri xưa, Ryo bước vào thế giới dự ngôn một cách lặng lẽ và kỳ bí. Năm 96, ở tuổi 22, bà bắt đầu mơ thấy những giấc mơ kỳ quái, rõ nét như thật. Theo thời gian, bà tin rằng đó là thông điệp từ tương lai. Trong một lần nằm mộng, Ryo nhìn thấy biển cả gào thét, những đô thị đổ sụp và sóng nước như bức tường trắng xóa nuốt chửng đất liền. Hình ảnh đó trở thành hiện thực vào ngày 11 tháng 3 năm 2011, khi động đất và sóng thần tàn phá Fukushima. Đúng như những gì bà từng mô tả, thậm chí khớp cả ngày và giờ. Khi ấy, lời tiên tri của bà từng bị xem là viển vông, nhưng sau thảm họa, người ta bắt đầu lục lại các bức ảnh vẽ và ghi chép, rợn người khi phát hiện từng chi tiết đều khớp đến kỳ lạ. Từ đó, Ryo Tatsuki không chỉ là một họa sĩ, mà trở thành người canh gác giữa hai bờ thời gian, chứng nhân thầm lặng cho những gì đang đến gần. Trong lần tái bản cuốn manga Tương lai tôi đã thấy vào năm 2021, bà bất ngờ bổ sung một tiên đoán mới về năm 2025, khiến cộng đồng quốc tế xôn xao. Theo Ryo Tatsuki, vào giữa năm 2025, một thảm họa lớn sẽ giáng xuống, ảnh hưởng trực tiếp đến Nhật Bản, Đài Loan, Hồng Kông và Philippines. Bà không tiết lộ chi tiết, nhưng các hình ảnh trong giấc mơ lại mang tính biểu tượng mạnh mẽ. Đảo rung chuyển dữ dội, ánh sáng trắng bừng lên từ đáy đại dương và những bóng tối chìm dần vào biển sâu như thể bị kéo vào một vòng xoáy vô hình. Một điều lạ lùng không thể bỏ qua, cả 4 khu vực được nhắc đến đều nằm trong vành đai lửa Thái Bình Dương, nơi nổi danh với những cơn địa chấn dữ dội và hoạt động địa chất không ngừng nghỉ. Theo lời Ryo Tatsuki, đây cũng chỉ là những tai ương ngẫu nhiên của tự nhiên, mà có thể là hệ quả tất yếu từ chuỗi sai lầm mang tính toàn cầu, bao gồm cả sự lạm dụng công nghệ, khủng hoảng đạo đức nhân loại và sự đứt gãy trong mối quan hệ giữa con người với thiên nhiên. Khi nhìn lại năm 2024 và tiến dần tới năm 2025, chúng ta không thể không cảm thấy những lời cảnh tỉnh năm xưa đang dần trở nên ám ảnh và thiết thực hơn bao giờ hết. Những biến động toàn cầu ngày nay không còn đơn thuần là các sự kiện rời rạc. Thiên tai, chiến tranh, dịch bệnh và biến đổi khí hậu, tất cả đang hội tụ thành một cơn cuồng phong bao trùm nhân loại. Dù có người vẫn tin rằng đây là những chu kỳ lặp lại của lịch sử, rằng sau hỗn loạn sẽ là bình ổn, nhưng liệu có phải chúng ta đang nhắm mắt làm ngơ trước điều gì đó sâu xa hơn? Phải chăng đây chính là khúc dạo đầu cho một cuộc đại biến chuyển của thế giới, điều mà nhiều bậc minh triết cổ xưa từng tiên đoán? Và nếu những lời đó đang chút nào đúng, thì có lẽ chúng ta không còn nhiều thời gian để chuẩn bị. Những dự báo rùng rợn về địa chấn và sóng thần trong năm 2025, từ ông Sầm, Ryo Tatsuki đến Vanga khiến người ta rùng mình. Không ai muốn tin rằng một đại hồng thủy đang đến gần có thể cuốn phăng mọi thứ. Không ai dám hình dung cảnh tượng những vùng đất yên bình sẽ hóa thành đống hoang tàn chỉ trong chớp mắt. Nhiều người chọn tin rằng đây chỉ là tin đồn, không có căn cứ rõ ràng. Nhưng liệu chúng ta thực sự có thể chắc chắn rằng mọi chuyện sẽ ổn, rằng thế giới sẽ tiếp tục quay như thường lệ, không bị biến cố nào làm lung lay nền tảng của nó? Đối mặt với sự thật chưa bao giờ dễ dàng, nhất là khi sự thật ấy quá tàn khốc để chấp nhận. Thay vì trốn chạy, có lẽ con người nên đón nhận hiện thực với cái đầu tỉnh táo, trái tim kiên định và một niềm tin mãnh liệt vào những giá trị chân chính. Cần chuẩn bị không chỉ bằng kế hoạch ứng phó mà còn một tinh thần sáng suốt, đủ khả năng nhìn thấu những biến động đang tới. Hãy tìm hiểu thêm những lời tiên tri khác, biết đâu trong đó là manh mối giúp nhân loại bước qua thời khắc đen tối này. Tiên đoán về năm 2025 có thể là một mảnh ghép nhỏ trong bức tranh lớn, và tương lai có thể mang đến những tín hiệu rõ ràng hơn. Bên cạnh những lời sấm truyền được lặp đi lặp lại, cũng có những lời tiên báo mới mẻ từ các nhà tiên tri nổi tiếng khác đang âm thầm khuấy động tâm trí cộng đồng. Trong khi làn sương lo lắng ấy cứ lặng lẽ lan rộng, nhiều người đã bắt đầu sống trong tâm thế bàng hoàng, bất an và thậm chí sợ hãi. Những lời cảnh báo về đại kiếp, về thiên tai và chiến tranh, về sự truyền mình dữ dội của địa cầu hay sự thanh lọc linh hồn, tất cả như những hồi chuông vang vọng từ nơi xa xôi, không rõ ràng nhưng đầy ám ảnh. Chúng ta rồi sẽ phải đối diện với câu hỏi muôn thuở: ta đang sống như thế nào,
Và liệu cách sống ấy có đủ sức đưa nhân loại vượt qua cơn thử thách khốc liệt trước mắt? Chúng ta không thể xoay chuyển quỹ đạo các vì sao, chẳng thể ngăn cản biển cả dâng trào hay chặn đứng những chuyển mình âm thầm của lòng đất. Nhưng những cột vùng đất mà mỗi người, dù giàu sang hay bần hàn, dù quyền uy hay nhỏ bé, đều có thể chăm sóc, đó chính là tâm hồn mình. Khi tâm hồn tự tại, chứa đựng sự thiện lương, thì đó chính là biển đất tịnh thổ. Trong giáo lý của nhà Phật, thế giới bên ngoài được ví như chiếc gương phản chiếu thế giới nội tâm. Khi lòng người chất đầy thù hận, tham lam, ích kỷ và lãng quên chính mình, thì nhân gian cũng sẽ đậm màu tang thương. Thiên tai, dịch bệnh, chiến tranh và sự phân ly sẽ theo đó mà sinh. Nhưng nếu con người biết quay về với tâm thiện, biết sám hối thành tâm, nuôi dưỡng lòng từ bi và sống trong tỉnh thức, thì những tai ương ấy có thể lắng xuống như cơn bão bị gió lành ngăn lại, và ánh sáng có thể len qua những ngõ tối tưởng chừng vô vọng. Sám hối không phải là tự hành hạ bản thân hay giam mình trong cảm giác tội lỗi, mà là hành động trở về với bản tâm thuần thiện, như con suối tìm về nguồn, như đứa trẻ trở lại vòng tay mẹ sau bao năm tháng trôi dạt. Đó là sự chữa lành sâu sắc, là một cuộc tái sinh tinh thần. Mỗi lần sám hối là một lần rũ bỏ gánh nặng, là lúc trái tim được thanh thản và nghiệp xưa có cơ hội hóa giải thành điều lành. Đời sống thiện nghe tưởng đơn giản, lại chính là gốc rễ của mọi tôn giáo, là lẽ sống căn bản của con người. Thiện lương không phải là yếu đuối hay khờ dại, mà là sự lựa chọn can đảm giữa những hỗn loạn nhiễu nhương. Nó là ánh sáng ta tự thắp lên, không vì sợ bóng tối mà bởi ta muốn soi đường cho mình và cho người. Trong kinh cổ có lời rằng, kẻ hành thiện là kẻ thuận theo ý trời. Khi con người biết nuôi dưỡng tâm hồn, biết tôn kính trời đất và yêu thương vạn vật, thì thiên tai có thể lùi bước, hoặc chí ít cũng được sẻ chia bởi triệu tấm lòng cùng gánh vác. Trước những dự đoán u tối của tương lai, ta cần bắt đầu từ điều giản dị nhất. Hãy yêu thương người bên cạnh, lắng nghe họ, tha thứ cho họ, ôm họ như thể ngày mai sẽ không còn. Hãy mở lòng với người xa lạ, giúp khi có thể, buông thành kiến và bước thêm một bước về phía hiểu biết. Hãy biết ơn mỗi ngày còn được sống, còn hít thở, còn thấy mặt trời lên và còn nghe tiếng chim hót. Nếu có điều gì nên tích trữ cho những ngày tới, thì đó không phải là của cải hay vũ khí, mà là lòng bao dung, sự tử tế, khả năng lắng nghe và một niềm tin bền bỉ vào cái đẹp. Khi thế giới đảo điên, điều giữ ta đứng vững không phải là địa vị hay tài sản, mà là một nội tâm đã được chăm sóc kỹ càng và một trái tim thiện lương còn biết thổn thức vì nỗi đau của người khác. Hãy sống như thể từng khoảnh khắc là một bài kinh thầm lặng, từng hành động là một lời cầu nguyện lặng lẽ, từng hơi thở là một lời cảm ơn gửi vào vô tận. Biết đâu nếu có đủ nhiều người cùng sống như vậy, những lời tiên đoán đáng sợ nhất cũng có thể bị hóa giải bởi chính ánh sáng của sự thiện lương thắp lên. Dù năm 2025 hay bất cứ thời khắc nào có thể mang theo bão giông và biến động vượt khỏi tầm hiểu biết, nhưng nếu ta giữ được nhân tính, trái tim rộng mở và sự tỉnh thức trong từng hành vi nhỏ bé, thì cho dù thế giới có lung lay, ta vẫn đứng vững như gốc cổ thụ bám sâu vào lòng đất, vẫn trổ hoa trong đêm tối và vẫn tin ánh sáng cuối cùng không bao giờ bỏ rơi nhân loại. Chương trình hôm nay đến đây là kết thúc. Quý vị có suy nghĩ gì? Quý vị có tin rằng những lời tiên tri này sẽ ứng nghiệm? Nếu tin, hãy để lại số 1. Còn nếu không tin, hãy để lại số 2 ở phần bình luận bên dưới để chúng tôi được biết. Có rất nhiều điều cần rút ra. Nếu bạn thấy video này trên kênh Triết lý Nhân sinh có giá trị, vui lòng để lại nhận xét bên dưới và đừng quên thích, chia sẻ và đăng ký kênh YouTube của Triết lý Nhân sinh để biết thêm những bài học ý nghĩa hơn. Cảm ơn bạn đã tham gia cùng Triết lý Nhân sinh trên hành trình hướng tới việc giác ngộ và nghệ thuật của lòng trắc ẩn. Hẹn gặp lại bạn vào những video tiếp theo trên kênh Triết lý Nhân sinh. Thân ái!